tin chính trong tuần. Chủ tịch Fed khẳng định phải chấp nhận rủi ro suy thoái kinh tế để kiềm chế lạm phát. Tuyên bố của ông Powell cho thấy khả năng cao Fed sẽ tiếp tục tăng lãi suất thêm 0,75% ngay trong tháng 7. GDP quý 2 ước tăng 7,72% so với cùng kỳ năm trước, cao hơn tốc độ tăng của quý 2 các năm trong giai đoạn 2011-2021. GDP 6 tháng đầu năm ước tăng 6,42%, cao hơn tốc độ tăng nửa đầu năm 2020 và 2021. CPI tháng 6 ước tăng 0,69% so với tháng trước và tăng 3,18% so với tháng 12 2021. Chỉ số sản xuất công nghiệp quý 2 ước tăng gần 10% so với cùng kỳ 2021. Linh kiện điện thoại, bia và phân ure là những mặt hàng tăng cao nhất trong nửa đầu năm. Dự thảo mới của VSD cho phép nhà đầu tư bán chứng khoán trong phiên chiều T+2 thay vì phải chờ sang T+3. Kính chào quý nhà đầu tư đã đến với bản tin tuần của chứng khoán NH Việt Nam. Quý vị vừa điểm qua một số tin tức chính trong tuần vừa rồi. Vâng, thưa quý vị, trong tuần qua các thông tin vĩ mô quý 2 đã lần lượt được công bố. Vậy thì trước tiên thì anh Hoàng có thể nhận định về tình hình tăng trưởng GDP trong quý 2 được không ạ? Có thể nói là tăng trưởng GDP quý 2 là rất tích cực. Cụ thể thì quý 2 GDP đã tăng 7,72%, cao nhất trong vòng hơn 10 năm qua. Và có thể nói đây là một mức tăng trưởng rất đáng ngạc nhiên. Lý do là bởi vì trong quý 2 năm ngoái, năm 2021, chúng ta đã có được một mức tăng trưởng GDP rất là cao rồi. Và cũng gần như là cao nhất trong vòng 10 năm rồi. Tức là cái mặt bằng GDP của quý 2 năm ngoái đã ở mức rất là cao rồi. Vậy mà trong năm nay chúng ta vẫn duy trì được một mức tăng trưởng thậm chí còn cao hơn. Thì đó quả thật là một thông tin rất là tích cực cho vĩ mô của Việt Nam trong quý 2. Tính chung 6 tháng đầu năm thì mặt bằng GDP cũng là tương đối là tích cực với mức tăng trưởng là 6,42%. Tất nhiên là cái mức tăng trưởng này thì vẫn chưa đáp ứng được kỳ vọng đề ra là 6,5%. Tuy nhiên thì chúng ta vẫn có thể kỳ vọng ở một mức tăng trưởng rất là cao trong quý 3. Lý do là bởi vì quý 3 năm ngoái, năm 2021, chúng ta đã có mức tăng trưởng âm là âm 6,02%. Do đó thì cái mặt bằng GDP theo giá trị tuyệt đối của quý 3 năm ngoái sẽ rất là thấp. Và đó là tiền đề để chúng ta có được mức tăng trưởng cao trong quý 3 năm nay. Vâng, như vậy có thể nói là tăng trưởng GDP có dấu hiệu rất là tích cực đúng không ạ? Vậy thì không biết là lạm phát có dấu hiệu tích cực không ạ thưa anh? Trái ngược với tình hình tăng trưởng của GDP thì lạm phát năm nay và cụ thể là trong tháng 6 và quý 2 lại đang cho thấy những cái dấu hiệu là đang tăng rất nhanh và vượt ra khỏi cái kỳ vọng. Cụ thể là CPI của tháng 6 ước tăng 0,69% so với tháng trước và đã tăng 3,18% kể từ đầu năm rồi. Và như vậy là chỉ trong 6 tháng thì chúng ta đã sử dụng gần hết cái hạn mức 4% kế hoạch cho năm 2022. Và cái xác suất để mà chúng ta có thể kiểm soát lạm phát năm nay dưới 4% tính đến thời điểm này thì gần như là không thể nữa rồi. Với cái diễn biến lạm phát như hiện tại thì lạm phát của cả năm 2022 được chúng tôi dự báo vào khoảng tầm trên 6%. Và cũng rất tiếc là cái mức lạm phát này là mức lạm phát cao nhất kể từ năm 2013. Năm 2013 cũng là một năm hết sức đặc biệt với chúng ta khi mà nó là năm chúng ta chứng kiến cái cuộc khủng hoảng của ngành ngân hàng. Nói tóm lại là bức tranh vĩ mô của 6 tháng là tương đối tích cực. Tuy nhiên thì rủi ro lớn nhất là lạm phát thì vẫn chưa được kiểm soát và nó có thể khiến cho cái chính sách tiền tệ, đặc biệt là chính sách về tăng trưởng tín dụng của chúng ta trong những tháng còn lại của năm 2022 sẽ bị kiểm soát một cách chặt chẽ. Vâng, xin cảm ơn những thông tin vừa rồi của anh ạ. Vậy tiếp theo sau đây thì anh có thể tổng kết thị trường chứng khoán trong tuần qua được không ạ? Trong tuần qua thì VN Index tăng điểm trong 2 ngày đầu tuần và trong xu thế giảm điểm trong 3 ngày còn lại của tuần. Đặc biệt là phiên giảm tới 20 điểm của ngày thứ 5 do rất nhiều phát biểu có thể nói là vô cùng diều hâu của Fed trong việc quyết liệt tăng lãi suất để kiềm chế lạm phát, mặc dù việc tăng lãi suất có thể khiến cho suy thoái kinh tế xảy ra. Tổng kết tuần thì VN Index vẫn tăng 13 điểm, tương đương với mức tăng là 1,13%. Mặc dù đối mặt với nhiều biến động nhưng mà tuần qua thì vẫn là một tuần khá là tích cực với các nhà đầu tư khi mà số lượng cổ phiếu tăng điểm thì nhiều hơn số mã giảm điểm và đa phần các nhóm ngành thì cũng đều tăng điểm. Động lực nâng đỡ chính cho thị trường trong tuần qua thì vẫn đến từ nhóm ngân hàng, đặc biệt là hai ngân hàng nhà nước là BIDV và Vietinbank. Nhóm chứng khoán thì cũng có được sự tăng giá khá là tốt và có thể sẽ là nhóm ngành dẫn dắt cho sóng hồi lần này của VN Index. Ngoài ra thì các nhóm ngành mang tính phòng thủ như là dược phẩm, bán lẻ, hàng tiêu dùng, tiện ích cũng tăng điểm khá là tốt. Tuy nhiên thì thanh khoản tuần qua tiếp tục chứng kiến sự suy giảm rất là mạnh, giảm 21% so với tuần trước đó và giảm ở tất cả các nhóm ngành. Hiện tại thì thanh khoản khớp lệnh
không bao gồm giao dịch thỏa thuận trên HOSE, chỉ còn ở mức khoảng tầm dưới 10.000 tỷ một ngày. Vâng, xin cảm ơn anh ạ. Vậy không biết là trong tuần qua khối ngoại có còn tiếp tục mua dòng không ạ, và diễn biến về lãi suất tỷ giá trong tuần qua như thế nào thưa anh? Trong tuần qua thì khối ngoại vẫn tiếp tục mua dòng với giá trị là 178 tỷ. Như vậy thì khối ngoại đã mua dòng 5 tuần liên tiếp. Tuy nhiên thì giá trị mua dòng đang giảm dần qua các tuần. Các mã được mua nhiều là CTG, Masan, STB và VND. Trong khi đó các mã bị bán nhiều là Hòa Phát, Novaland, DGC và Vinamilk. Lãi suất và tỷ giá thì đều tăng. Cụ thể là lãi suất qua đêm liên ngân hàng tăng 30 điểm cơ bản lên mức là 0,68% một năm. Lãi suất trái phiếu chính phủ kỳ hạn 3 năm thì tăng 8 điểm cơ bản lên mức là 2,4% một năm. Tỷ giá tăng 25 đồng lên mức là 23.150 đồng và 23.415 đồng cho chiều mua và bán. Và tỷ giá tiếp tục neo ở mức cao nhất kể từ tháng 11 năm 2020. Vâng, vậy không biết là trong tuần này sẽ có thông tin gì ảnh hưởng đến thị trường mà nhà đầu tư cần phải chú ý không ạ thưa anh? Trong tuần này sẽ bắt đầu mùa báo cáo tài chính quý 2. Và trong cái mùa báo cáo tài chính này thì chúng tôi muốn nhấn mạnh một cái yếu tố rất là quan trọng của thị trường trong lần này. Các ngành được kỳ vọng có lợi nhuận tốt trong quý này như là bán lẻ, phân bón, cảng biển hay là vận tải biển thì giá cổ phiếu lại đang ở mức rất là cao rồi. Hoặc là dù có giảm nhưng mà cái mức giảm so với VN-Index hoặc là so với rất nhiều ngành khác thì cũng vẫn còn rất là thấp. Ngược lại thì một số ngành được dự báo có lợi nhuận có thể sẽ suy giảm như là thép, chứng khoán hay thậm chí là ngân hàng thì giá cổ phiếu cũng đã giảm rất là sâu rồi. Thậm chí có những cổ phiếu giảm tới 50 đến 70% từ đỉnh rồi. Do đó thì việc lựa chọn giữa hai cái trường phái cổ phiếu ở thời điểm hiện tại thì cũng không phải là việc dễ dàng gì. Cá nhân chúng tôi thì vẫn ưu tiên lựa chọn các cái cổ phiếu đã giảm sâu. Lý do là bởi vì dù sao thì lợi nhuận cũng đã phản ánh nhất định vào giá của cổ phiếu rồi. Còn việc lựa chọn các cổ phiếu mà có lợi nhuận tốt trong các quý đã qua nhưng giá cổ phiếu vẫn còn ở mức rất cao thì là một cái rủi ro khá là lớn, bởi vì chúng ta không thể chắc chắn được rằng các công ty này có thể tiếp tục duy trì được cái mức tăng trưởng lợi nhuận cao trong các tháng còn lại hoặc là trong các quý còn lại của năm nay. Vâng ạ, vậy thì với diễn biến của thị trường trong tuần vừa rồi thì anh nhận định thị trường ở thời điểm hiện tại như thế nào ạ? Trong khoảng tầm hơn một tuần trở qua thì VN-Index đã có được những cái hỗ trợ biến động rất là tốt tại vùng 1.160 điểm. Nhiều nhà đầu tư hiện tại thì cũng đã nhận định vào một kịch bản tạo mô hình hai đáy tại vùng 1.160 điểm này. Và cá nhân chúng tôi đến thời điểm hiện tại thì cũng đồng tình với quan điểm này. Lý do là bởi vì thanh khoản hiện tại đã xuống ở mức rất là thấp rồi. Thanh khoản không tính giao dịch thỏa thuận trên sàn HOSE hiện tại chỉ còn dưới 10.000 tỷ một phiên thôi. Điều này cho thấy là cái áp lực bán tại vùng giá hiện tại đã là rất thấp rồi. 1.160 điểm đang là hỗ trợ khá là tốt của VN-Index và cái lực cầu tại vùng này nó sẽ tăng lên. Với cái áp lực bán thấp như hiện tại thì chúng tôi cho rằng xác suất để mà vỡ đáy tại vùng 1.160 điểm là tương đối là thấp. Đặc biệt là trong bối cảnh vĩ mô hiện tại cũng tương đối là khả quan. GDP thì tăng cao nhất trong vòng hơn 10 năm qua và số lượng tài khoản mở mới thì vẫn đang tăng rất là nhanh. Cái rủi ro lạm phát và thắt chặt chính sách tiền tệ thì tất nhiên hiện tại thì vẫn còn đang rất là cao. Tuy nhiên thì đâu đó nó cũng đã nằm trong dự tính của các nhà đầu tư rồi. Cho nên theo chúng tôi, xác suất để nó ảnh hưởng lớn đến thị trường và vỡ cái vùng đáy hiện tại đã xác lập hai đáy tại 1.160 điểm thì không còn cao nữa. Vâng, vậy thưa anh Hoàng thì với những nhận định như vậy thì trong tuần này nhà đầu tư cần phải làm gì ạ? Thực ra về mặt kỹ thuật thì VN-Index phải tạo được mô hình W, tức là mô hình hai đỉnh, với đỉnh sau cao hơn đỉnh trước thì mới xác định là đã qua đáy. Hiện tại thì đỉnh gần nhất của VN-Index là khoảng tầm 1.220 điểm. Do đó thì nếu nhà đầu tư theo cái phương pháp đầu tư kỹ thuật thì có thể chờ đợi VN-Index vượt 1.220 điểm để có thể tiếp tục mua vào. Hoặc ngược lại, nhà đầu tư cũng có thể chờ đợi VN-Index điều chỉnh về vùng đáy 1.160 điểm, tức là đâu đó khoảng tầm từ 1.170 điểm đến 1.180 điểm để có thể mua dần vào theo phương pháp là đầu tư cơ bản. Còn ngược lại, nếu mà VN-Index vẫn cứ đi ngang quanh cái biên độ khoảng tầm từ 1.190 điểm đến 1.220 điểm thì quả thật là lúc đó VN-Index đang chưa xác định một cái xu thế nào đó trong ngắn hạn. Và do đó thì theo chúng tôi, nhà đầu tư vẫn chưa nên có được những cái hành động nào một cách cụ thể, vẫn chỉ là nắm giữ các cái vị thế trước đó mà mình đang có mà thôi. Vâng, rất cảm ơn những nhận định và chia sẻ vô cùng giá trị của anh ạ.
Với những nội dung vừa rồi từ chứng khoán NH Việt Nam, chúng tôi hy vọng đã mang đến những thông tin hữu ích giúp quý vị có thể xây dựng được chiến lược giao dịch hiệu quả trong tuần này. Bản tin của chúng tôi được phát vào thứ Hai hàng tuần trên kênh YouTube Chứng khoán NH Việt Nam. Hãy đăng ký theo dõi kênh và nhấn vào chuông thông báo để có thể đón nhận những thông tin sớm nhất. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.